Bàn chải điện mình đang sử dụng bị hư rồi nên là phải nhanh tay sắm về một cái mới. Lần này mình quyết định sử dụng thử bàn chải điện Magic B23. Lúc mình săn chỉ có 300 mấy gần 400 thôi mà nhận được hàng thì rất là hài lòng luôn. Bàn chải được để trong hộp nhìn rất sang, như là quà tặng cao cấp luôn. Ai mà tặng chắc tưởng là hàng tiền triệu không á. Mình thích sử dụng màu trắng vì trong nó sang và sạch, nhưng mà mọi người có thể lựa chọn thêm màu đen nữa nha. Ở hộp sẽ kèm theo một thư cảm ơn, hướng dẫn sử dụng và phiếu bảo hành pin 6 tháng, cáp sạc Type-C và 2 đầu bàn chải rời. Thân bàn chải được thiết kế tinh tế, tối giản, dễ cầm nhưng mà vẫn sang xịn mịn, nhìn không khác gì hàng xịn đâu. Lông bàn chải được làm từ chất liệu sợi Dubon cao cấp và mềm mại. Sợi lông siêu mảnh giúp len lỏi vào mọi kẽ răng dễ dàng hơn, làm sạch hiệu quả với thiết kế ôm sát vào bề mặt răng nên rất an toàn cho nước nhạy cảm, không gây xước lợi, phù hợp cho cả người niềng răng. Chỉ với một nút bấm là có thể tùy chỉnh dễ dàng 5 chế độ làm sạch, chế độ trắng sáng, chế độ đánh bóng, chế độ nhẹ nhàng và chế độ nhạy cảm. Chải được thiết lập tự tắt 2 phút sau khi đánh răng đủ và tự nhắc chuyển vùng đánh răng sau 30 giây, giúp hình thành thói quen chải răng khoa học hơn. Dung lượng pin 500 mAh, sạc một lần dùng được cả tháng. Tần số rung 36.000 vòng trên phút, cảm giác sạch sâu qua từng kẽ răng, sạch hơn so với sử dụng bàn chải thông thường. Ngoài ra, bàn chải điện Magic B23 có khả năng chống nước cao, rửa sạch không lo hư, an toàn dùng trong nhà tắm và thoải mái vệ sinh. Ai mà còn chưa sử dụng bàn chải điện thì sử dụng thử đi mọi người, đảm bảo dùng một lần là không muốn sử dụng lại bàn chải thông thường nữa đâu.